Kính thưa quý vị và các bạn, xuất khẩu mực bạch tuộc của Việt Nam trong 5 tháng đầu năm 2023 đạt hơn 240 triệu đô la, giảm 13% so với cùng kỳ năm ngoái. Riêng tháng 5 năm 2023, xuất khẩu sản phẩm này đạt 52 triệu đô la, giảm 18% so với cùng kỳ. Mặc dù không tránh khỏi tăng trưởng âm trong xu hướng sụt giảm chung của xuất khẩu thủy sản, nhưng so với các sản phẩm khác, giá trị xuất khẩu mực bạch tuộc ghi nhận mức giảm nhẹ hơn. Xuất khẩu mực bạch tuộc sang các thị trường tiêu thụ chính đồng loạt giảm hai con số trừ Nhật Bản. Xuất khẩu sang các thị trường nhỏ hơn như Malaysia, Australia, Đài Loan, Philippines có tín hiệu tích cực hơn với mức tăng từ 15 đến 75%. Kim ngạch xuất khẩu sụt giảm do tác động của lạm phát và suy thoái kinh tế toàn cầu. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp xuất khẩu mực bạch tuộc tiếp tục phải đối mặt với bất lợi về giá thành nguyên liệu khai thác, thời tiết không thuận lợi cho hoạt động đánh bắt. Thẻ vàng IUU chưa gỡ được, sản lượng đánh bắt không ổn định dẫn đến giá nguyên liệu tăng cao, chi phí nguyên liệu, vật liệu đã tăng trong thời gian vừa qua nhưng chưa được điều chỉnh kịp thời trong giai đoạn hiện nay, làm tổng giá thành sản xuất tăng. Điều này làm giảm sức cạnh tranh của doanh nghiệp. Hàn Quốc là thị trường nhập khẩu mực bạch tuộc lớn nhất của Việt Nam, chiếm tỷ trọng 35%. 5 tháng đầu năm nay, xuất khẩu mực bạch tuộc sang Hàn Quốc đạt 84 triệu đô la, giảm 13%. Bạch tuộc là sản phẩm xuất khẩu chủ lực của Việt Nam sang thị trường này. Hàn Quốc chủ yếu nhập khẩu từ Việt Nam bạch tuộc cắt đông lạnh, bạch tuộc nguyên con làm sạch đông lạnh. Nhật Bản là thị trường nhập khẩu mực bạch tuộc đơn lẻ lớn thứ hai của Việt Nam, chiếm tỷ trọng 27%. So với thị trường Hàn Quốc, xuất khẩu mực bạch tuộc của Việt Nam sang Nhật Bản có tín hiệu tích cực hơn. 5 tháng đầu năm 2023, xuất khẩu mực bạch tuộc sang thị trường này đạt 64 triệu đô la, tăng 4% so với cùng kỳ năm 2022. Sản lượng khai thác mực bạch tuộc nội địa của Nhật ngày càng giảm trong khi nhu cầu của Nhật Bản tăng đối với các sản phẩm mực bạch tuộc ăn liền, tiện lợi do lối sống hiện đại, bận rộn, ít thời gian nấu nướng. Đây là yếu tố tác động tích cực tới xuất khẩu mực bạch tuộc của Việt Nam sang Nhật Bản. Đầu năm 2023, do nhu cầu thị trường giảm, lạm phát tăng cao, nhiều doanh nghiệp xuất khẩu mực bạch tuộc bị giảm đơn hàng phải hoạt động cầm chừng hoặc đóng cửa một số nhà máy. Tuy nhiên, sang đầu quý 2, các nhà máy đã bắt đầu hoạt động trở lại. Dự kiến, quý 3 hoạt động xuất khẩu sẽ tốt hơn so với 2 quý trước. Nhưng nguồn nguyên liệu sẽ khó khăn vì sản lượng khai thác tại các vùng biển trên thế giới đang giảm. Cùng với đó, các lệnh cấm khai thác tại các vùng biển bắt đầu có hiệu lực và mùa mưa bão tới sẽ làm giảm nguồn cung. Do đó, các doanh nghiệp mong muốn thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ sẽ kịp thời đưa ra các chính sách hỗ trợ thiết thực cho doanh nghiệp như hạ lãi suất vay, phát triển cơ sở hạ tầng cảng biển, có các chính sách hỗ trợ về nhập khẩu nguyên liệu, phục vụ nhu cầu sản xuất, chế biến của doanh nghiệp. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.